Ít ai nghĩ cà tím lại có thể làm được một món ngon như thế này. Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ một món ăn rất là ngon làm từ cà tím, đó là món chả cà tím. Món chả cà tím chiên lên vàng thơm, bên trong thì mềm ẩm, ăn rất cuốn. Các cô chú anh chị nào mà ăn chay thì chắc chắn sẽ rất là thích. Nếu mà các bạn đang tìm một công thức ngon để đổi món cho cà tím thì hãy tham khảo cách làm của mình nhé. Hôm nay mình chuẩn bị ở đây là 2 trái cà tím với khối lượng khoảng 380g. Cà tím thì mình không cần phải gọt vỏ đâu, bởi vì trong vỏ cà tím chứa rất là nhiều chất tốt cho sức khỏe. Mình chỉ cần rửa sạch là được. Bây giờ mình sẽ cắt cà tím thành từng sợi dài để mình thái hạt lựu nhé. Đó, thái hơi lớn một chút cũng được. Bây giờ mình trộn vào 1 thìa canh dầu ăn. Và trước khi làm chả thì mình cần phải làm chín cà tím nhé. Bởi vì bản chất cà tím thì rất là cứng. Chúng ta cần phải làm cho cà tím mềm ra để tạo một cái kết cấu liên kết cho miếng chả. Và chiên lên thì sẽ thơm hơn. Bây giờ mình cho cà tím vào áp chảo. Mở mức lửa vừa nhé. Ban đầu thì mình cứ dàn đều cà tím ra chảo như thế này. Được một lúc thì mình lại đảo lên. Cứ làm như vậy cho tới khi cà tím trong lại là đã chín rồi nha. Tiếp theo thì mình hãy dùng bất cứ một vật gì đó để dầm cho cà tím nát ra. Đó, chỉ cần sơ sơ như vậy thôi, không cần phải nhuyễn đâu. Tiếp theo mình có một vài tép tỏi, mình băm nhuyễn. Mình chuẩn bị thêm một nhúm lá tía tô, không cần nhiều đâu. Lá tía tô thì rất là hợp với cà tím để tạo cái mùi thơm thoang thoảng. Mình thái mỏng thành những sợi dài. Tiếp theo mình có một cây hành lá lớn, đập dập phần gốc, sau đó cũng thái nhỏ. Tiếp theo mình chuẩn bị ở đây là một ổ bánh mì. Bánh mì thì giúp tạo một cái kết cấu nền liên kết cho món chả, và cũng là để hút bớt nước trong cà tím để cho hỗn hợp chả không bị nhão quá. Mình cắt bỏ 2 cái phần đầu đi, thì phần còn lại nặng khoảng 40g. Trước tiên thì mình sẽ cắt thành từng sợi dài, sau đó thì cũng cắt nhỏ hạt lựu ra. Rồi, bây giờ thì mình sẽ trộn lên trước để cho bánh mì ngấm nước của cà tím. Mình nêm vào đây là 1 thìa canh dầu hào. Các bạn có thể dùng các loại gia vị khác để tạo vị mặn nhé. Thêm nửa thìa nữa đi. Tiếp theo 1 thìa cà phê hạt tiêu. Rồi bây giờ mình thêm vào đây 2 quả trứng gà. Cuối cùng mình thêm vào đây 2 thìa canh bột chiên giòn để liên kết tất cả mọi thứ với nhau. Bột chiên giòn của mình là loại bột pha sẵn. Các bạn có thể thay thế bằng bột mì hoặc là bột bắp đều được. Bây giờ mình trộn đều lên, dầm ra một chút để cho cà tím nhuyễn thêm, và chả thì sẽ có cái độ liên kết hơn. Sau đó thì mình múc từng thìa cho vào trong chảo dầu nóng, vừa chiên và vừa để tạo hình luôn. Lưu ý đặc biệt là các bạn phải để mức lửa nhỏ nhé, vì món này rất là dễ cháy. Múc một thìa vào, ấn nhẹ xuống. Đó, các bạn cứ dùng thìa vun lên xung quanh như vậy để tạo thành cái hình tròn. Nhớ là phải để lửa nhỏ nhá. Sau một lúc thì mình thấy miếng chả rắn lại rồi thì hãy lật lên. Lúc này mặt bên dưới cũng đã hơi vàng nhẹ. Mỗi đợt như vậy thì mình lật và chiên mỗi mặt khoảng độ 2 lần, cho tới khi miếng chả có màu vàng nâu như vậy là được. Mỗi một lần chiên kéo dài cũng khoảng từ 5 đến 7 phút. Miếng chả chiên lên rất là thơm luôn. Với định lượng ngày hôm nay thì mình chiên được 1 đĩa như vậy là 10 miếng. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món chả cà tím chiên. Món chả cà tím chiên vàng thơm với những nguyên liệu đơn giản dễ kiếm. Miếng chả thì có cái kết cấu dẻo, hương thơm rất là đặc trưng của cà tím kết hợp với lá tía tô và hành tỏi gia vị.
Chúng ta có thể dùng để ăn với cơm hoặc là dùng như một món phụ ở trong bữa chính vậy. Nếu như các bạn đang tìm một công thức để biến tấu với món cà tím thì hãy tham khảo cách làm này của mình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.